Gentlemen, cảm ơn mọi người đã ủng hộ XPV channel. Đây là một video POV. Nếu các bạn thấy hay, hãy cho một like, một subscribe. Và tài trợ cho buổi chụp ngày hôm nay là một chai ô long. Chúc tất cả mọi người một ngày mới tốt lành. Tôi hỏi ở đây chú vẽ này bao nhiêu mét vuông rồi? Tùy theo mẫu, mẫu này khoảng nhiêu? Mẫu này là 300 rẻ nhất luôn.